quá mà xỉu luôn rồi. Trời ơi, mời vợ chứ tôi ăn này đâu, không đâu vòng vòng vậy. Cô ăn ăn, cô làm hơn, cô nói ngon con nghe. Con đúng không? Ngon em. Ngon quá. Sao mà cái mặt nó kỳ vậy? Cũng vậy ơi. Cũng quay. Chị yêu không? Sao cái mặt nó ngon mà cái mặt nó kỳ lắm. Coi ngon không? Cái gì mình làm nấu quá. Ngon không? Cái gì cô làm á? Xỉu đi con, xỉu, xỉu, xỉu cho tao trời. Con nhỏ xỉu. Ăn hết xỉu luôn rồi. Xỉu chưa, ngon lắm hả? Ráng nuốt vô. Ngon mà, ngon thiệt mà. Sao nhìn